không thấy có điện mọi người ạ. Rồi, thứ nhất là hỏng buji, thứ hai là hỏng cái gì bên trong. Đây mình có một cái body rồi. Đa số là mình sẽ kiểm tra những cái đơn giản trước. Máy xong rồi đấy. Được rồi, chắc chắn được rồi. Ta thử nước rồi mà. Đây bây giờ thử buji mới trong này, vào lấy ta. 100. Mất điện. Mất điện. Còn này hiện tại đang mất điện nhé. Không. Bảo hành. Này nó không có điện. Bây giờ mình sẽ rút thử cái dây này ra xem công tắc có chập không nhá. Đôi cái công tắc có chập nó cũng sinh ra mất điện. Con này không có điện đấy mọi người nhé. Bây giờ mình phải thay cái này. Không có điện phải thay cái IC.